Shibu bị phía Hoàng Thùy Linh đánh bản quyền si tình, khiến cộng đồng phẫn nộ trên mạng xã hội gần đây. Một thông tin gây xôn xao mạng xã hội đã được lan truyền trong những ngày qua, đó là Shibu bị phía Hoàng Thùy Linh đánh bản quyền hàng loạt do hát bản phối ca khúc si tình mà chưa xin phép. Vụ việc bắt nguồn từ màn trình diễn si tình của Shibu tại chương trình Đạp Gió 2023. Theo đó, Shibu đã hát bản phối của ca khúc si tình được sử dụng trong màn trình diễn mà chưa được phép của phía Hoàng Thùy Linh. Ngay sau đó, phía Hoàng Thùy Linh đã có động thái đánh bản quyền hàng loạt các video của Shibu trên YouTube sử dụng bản phối này. Điều đáng nói, bất kỳ video nào sử dụng bản phối do Shibu trình diễn tại chương trình Đạp Gió 2023 đều bị phía Hoàng Thùy Linh xóa khỏi YouTube. Mặc dù trong video chỉ sử dụng từ 3 đến 5 giây cũng bị phía Hoàng Thùy Linh triệt hạ không thương tiếc. Điều này đã gây nhiều tranh cãi và bức xúc từ phía người hâm mộ của Shibu. Phía Hoàng Thùy Linh đã lên tiếng khẳng định rằng bản quyền của ca khúc si tình thuộc về cô và công ty quản lý của mình. Việc sử dụng bất kỳ bản phối của ca khúc này mà không có sự cho phép của phía Hoàng Thùy Linh đều bị coi là vi phạm bản quyền. Trong khi đó, phía Shibu vẫn chưa có bất kỳ phản hồi chính thức nào về vụ việc này. Tuy nhiên, người hâm mộ của cô đã bày tỏ sự ủng hộ và đồng cảm với Shibu trong tình huống này. Vụ việc này đã làm dấy lên nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng mạng. Một số người cho rằng Shibu đã vi phạm bản quyền và bị xóa video là điều hiển nhiên. Trong khi đó, một số khác cho rằng việc đánh bản quyền hàng loạt của phía Hoàng Thùy Linh là quá đáng và ảnh hưởng đến quyền lợi của người nghe. Trả lời phóng viên VTC News, quản lý nữ ca sĩ Hoàng Thùy Linh cho hay, mọi thông tin liên quan đến sự việc đang được bên phát hành ca khúc xử lý. Ekip của nữ ca sĩ sẽ không đưa ra câu trả lời cho sự việc này. Si tình của Hoàng Thùy Linh ra mắt báo giới vào ngày 20 tháng 2 năm 2022, còn MV chính thức công chiếu trên YouTube vào lúc 20 giờ cùng ngày. Đây là một ca khúc nằm trong album Phòng Thu Thứ Tư mang tên Clean của Hoàng Thùy Linh, là tác phẩm của nhóm DTIB. Tại thời điểm ra mắt, si tình đã nhận về đánh giá tích cực từ người nghe. Bài hát lọt top 1 bảng xếp hạng của Billboard Việt Nam suốt nhiều tuần liên tiếp. Si tình được coi là bài hát đầu tiên của Hoàng Thùy Linh trong bảng xếp hạng đạt được thành tích trên.